Xin chào các bạn đã đến với kênh Pali ứng dụng. Hôm nay chúng ta cùng nhau tiếp tục phân tích ngữ pháp Pali và dịch lục tạng Vinaya Pitaka phần Mahavakra Pali, Mahakhandako, Bodhikatha. Ở phần 1, chúng ta đã phân tích phần Phật một nhỏ. Hôm nay chúng ta sẽ tiếp tục cùng nhau phân tích và dịch phần 2 nhỏ. Athako Bhagawa Ratiya Machimam Yamam Bhaticca Samutpadam Anuloma Pratiloma Manasakasi. Ở phần này chúng ta vẫn tiếp tục đi tìm các thành phần của câu. Trong câu này, Athako có nghĩa là sau đó hoặc là vậy thì. Athako, Atha có nghĩa là đen, Ko có nghĩa là thật vậy. Bhagawa là chủ ngữ trong câu subject có nghĩa là Đức Phật, the Buddha hoặc là the Blessed One. Trong câu này chúng ta thấy động từ chính là Manasakasi chia ở quá khứ đơn, chia theo chủ ngữ, đó là thì, quá khứ đơn, ngôi ba, số ít. Sau đó chúng ta đi tìm các thành phần. Ratiya Machihimam Yamam. Ratiya có nghĩa là của đêm, chia ở cách 6. Majimam là giữa, Yamam là canh. Thì ba từ này chúng ta dịch chung một cụm là vào canh giữa của đêm. Bhaticca Samuppadam có nghĩa là 12 nhân duyên. Tiếng Anh là Dependent Origination. Anuloma Pratiloma có nghĩa là theo chiều thuận và chiều nghịch. Như vậy toàn câu này chúng ta dịch là sau đó Đức Thế Tôn vào canh giữa của đêm đã quán chiếu, quan sát 12 nhân duyên theo chiều thuận và chiều nghịch. Ở phần tiếp theo, phần Avijja Paccaya Sankhara cho đến Nirodha Hoti thì chúng ta thấy có chữ P ở đây, tức là trong kinh ở phần này là được lặp lại. Chúng ta thấy ở đây cũng có chữ B, có nghĩa là ở phần này lặp lại cả chiều thuận và chiều nghịch, 12 nhân duyên như là chúng ta đã phân tích ở phần 1. Cái đoạn này có nghĩa là lặp lại nguyên cả 12 nhân duyên theo chiều thuận và chiều nghịch. Mình đã phân tích ở phần 1, các bạn có thể xem lại. Chúng ta đi tiếp. Mathako Bhagawa Aitam Atham Vidittva Tayam Velayam Imam Udamam Udanesi. Ở câu này cũng giống như là ở câu trên. Sau đó, chủ ngữ là Đức Thế Tôn Bhagawa. Trong câu có cái động từ là Vidittva là Charan, có nghĩa là bất biến từ. Đây là cái điểm ngữ pháp quan trọng chúng ta cần lưu ý khi dịch thuật. Trong câu nếu mà có Charan thì chúng ta sẽ ưu tiên dịch Charan trước, vì Charan chính là những hành động sẽ xảy ra trước động từ chính. Vì vậy chúng ta sẽ ưu tiên dịch Charan. Và Charan thông thường là sẽ có đuôi toa là phổ biến. Trong câu này, Vidittva có nghĩa là sau khi hiểu. Thông thường đối với Charan chúng ta sẽ dịch là sau khi cộng với một cái hành động nào đó. Và trong cái câu này Vidittva có nghĩa là sau khi hiểu. Etam có nghĩa là this. Tham có nghĩa là meaning, ý nghĩa. Chúng ta dịch cụm này có nghĩa là sau khi hiểu ý nghĩa này. Tayam, Velayam
có nghĩa là at that time. Ta dâm là that, lê la dâm là khoảng thời gian. At that time, vào thời gian đó, vào lúc đó. Imam Uranam là this utterance, có nghĩa là cái cảm hứng ngữ, cái câu cảm hứng ngữ này. Udanesi là động từ chính trong câu, có nghĩa là uttered, spoke, có nghĩa là nói, đã nói, được chia ở quá khứ, ngôi ba số ít để phù hợp với chủ ngữ. Vì trong câu, động từ sẽ chia theo ngôi số phù hợp với lại chủ ngữ trong câu. Và chúng ta sẽ dịch toàn bộ câu này như sau. Sau đó, Đức Thế Tôn sau khi hiểu ý nghĩa này, vào lúc đó đã nói lời cảm hứng ngữ này. Thì tiếp theo đây là phần kệ. Phần kệ này có nội dung ở 3 câu đầu là giống như là ở phần 1. 3 câu đầu tiên chỉ có khác nhau ở câu kệ, ở cái câu thứ tư, đây. Chúng ta tiếp tục dịch từng chữ. Yoda có nghĩa là when, have có nghĩa là truly, có nghĩa là thật vậy. Tatu Pawanti có nghĩa là khởi lên, hiển lộ. Dhamma có nghĩa là pháp. Otabino là nhiệt tâm, nhiệt tình. Jayoto là đang thiền định. Ở đây là thì present participle. Ramanassa là đối với vị Bà La Môn. Đuôi assa này có thể là cách số 4 hoặc là cách số 6 và tùy theo ngữ cảnh trong câu mà chúng ta chọn cách số 4 hay cách số 6. Ở đây là theo cái ngữ cảnh này thì chúng ta chọn cách số 4 là đối với vị Bà La Môn. 2 câu đầu chúng ta dịch như sau. Yada là when, khi mà các pháp hiển lộ đối với cái vị Bà La Môn, cái người mà đang thiền định, cái người mà thiền định một cách nhiệt tâm, nhiệt tình. Rồi chúng ta qua tiếp 2 câu kế tiếp của bài kệ. Thassa là từ ghép, là cái từ Sandy giữa author và assa cộng lại. Author có nghĩa là đen, assa có nghĩa là his của anh ấy, của vị ấy. Shankha là doubt, là các nghi hoặc, nghi ngờ. Đây là động từ. Verperyanti là động từ, có nghĩa là đã tan biến. Tan biến. Sapa là tất cả, là all. Trong câu này có nghĩa là dịch tất cả những cái nghi ngờ của vị ấy tan biến. Ở đây là chúng ta thấy là Vapayanti, đuôi anti này nè, nó là số nhiều, thì hiện tại số nhiều. Tại vì chủ ngữ là Sabbakhanda, tất cả các nghi ngờ, nghi hoặc của vị ấy là thuộc là số nhiều nên là động từ cũng chia theo số nhiều và hiện tại. Và đôi khi trong Bali á, có những cái trường hợp tuy là nó ghi là thì hiện tại nhưng mà chúng ta có tùy ngữ cảnh chúng ta có thể dịch quá khứ nếu mà cái hoàn cảnh đó đã diễn ra trong quá khứ.
nhưng mà đôi khi có một số trường hợp thì vẫn sẽ để là thì hiện tại trong cái từ Pali đó. Thì tất cả các nghi hoặc của vị ấy đã tan biến. Chúng ta có thể thấy là cái vị trí, cái thứ tự của các từ trong câu không có theo cái thứ tự như trong tiếng Việt của mình. Ví dụ như tất cả là để ở cuối và tất cả các nghi hoặc thì cái từ nghi hoặc là để ở đằng trước, sau đó là động từ lại ở giữa hai cái từ này. Trong Bali thì không có quan trọng cái vị trí của từng từ mà họ quan trọng trong ngữ pháp Bali quan trọng là cái ngữ pháp của mỗi từ nó đã khá chặt chẽ. Đó là lý do tại sao thứ tự trong, câu trong ngữ pháp Bali nó không có quan trọng bằng Giotto. Giotto là bởi vì, because, Khayyam là destruction, destruction là sự đoạn tận, hoặc là cessation là sự đoạn tận. Paccaya năm là condition, là những cái duyên, những cái điều kiện, những cái duyên. Already ở đây có nghĩa là đã biết, đã thấu triệt, chia ở thì quá khứ. Ngôi ba số ít. Và do là chúng ta thấy cái đuôi y là chúng ta sẽ nhìn ra đó chính là thì quá khứ, ngôi ba số ít. Và trong câu này chủ ngữ là ẩn, chúng ta phải tự hiểu cái chủ ngữ ở đây là hy là vị ấy đã hiểu, đã thấu triệt cái sự đoạn tận của các nhân duyên, của các duyên. Ở đây chúng ta thấy đuôi là năm, là thông qua cái đuôi của cái từ đó chúng ta sẽ nhận biết được đó là cách nào, cách số mấy trong câu. Thì đuôi năm trong trường hợp này đó là cách số 6 sở hữu cách, và số nhiều là của các duyên. Như vậy ở cái câu cuối này chúng ta nó đã dịch là bởi vì vì ấy đã hiểu, already đã hiểu sự đoạn tận, kha dâm sự đoạn tận của các duyên. Thì toàn bộ câu kệ này chúng ta sẽ dịch như sau. Khi mà các pháp hiển lộ đối với vị Bà La Môn thiền định nhiệt tâm, thì tất cả cái nghi ngờ của vị ấy sẽ biến mất. Gia tô bởi vì vị ấy đã hiểu sự đoạn tận của các duyên. Như vậy các bạn có thể thấy là ở trong phần kệ á, nó khá là cô đọng, xúc tích, và giữa kệ và văn xuôi thì phần kệ sẽ dịch khó hơn. Chúng ta phải nhận diện được các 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 thì và nhận diện được chúng thì chúng ta mới có thể dịch được. Còn vì chúng ta không có dựa vào vị trí theo thứ tự như là trong tiếng Việt được. Bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục qua phần ba nhỏ. Ở câu 1 này cũng là một cái câu lặp lại tương tự như các câu trên, nó chỉ khác ở chỗ á là, ở phần 1 là canh đầu tiên, ở phần 2 là canh giữa, và ở phần 3 nhỏ này chính là canh cuối. Và vào canh cuối Đức Phật cũng quán 12 nhân duyên. Athako có nghĩa là, theo trong tiếng Anh có nghĩa là then indeed, có nghĩa là sau đó hoặc là vậy thì. Chúng ta cũng xác định chủ ngữ là Bhagawa
Khi mà các bạn đã quen rồi, các bạn sẽ tìm được chủ ngữ và động từ một cách dễ dàng hơn. Còn đối với những cái bước ban đầu thì chúng ta cứ, chịu khó nghe trước, sau đó khi mà các bạn quen rồi thì khi mà các bạn tự tự tìm hiểu những cái bài Pali, những bài kinh Pali gốc, chúng ta sẽ quen và tự nhận diện được. Quay trở lại câu này thì Bhagawa chính là chủ ngữ, subject và động từ chính, cũng như những câu trên là Manaka Sakasi là động từ chính trong câu. Thì túc từ chúng ta dịch ngược lên. Thông thường á, là chúng ta sẽ dịch ngược lên này. Baticca Samutpadam Anuloma Patiloma thì cũng tương tự như ở phần 1 nhỏ, phần 2 nhỏ là Manakasi là đã quán thì quá khứ ngôi ba số ít. Đã quán là quán cái gì? Túc từ đó chính là 12 nhân duyên. Baticca Samutpadam theo chiều thuận là Anuloma, chiều nghịch là Patilomam. Và đây cũng là thời gian, sự khác nhau nằm ở từ Pachimam có nghĩa là canh cuối. Rattiya là của đêm, Yamam là canh. Thì ba từ này chúng ta dịch chung một cụm chỉ thời gian là vào canh cuối của đêm. Và toàn bộ câu này sẽ được dịch như sau. Sau đó, Đức Thế Tôn vào canh cuối của đêm, đã quán 12 nhân duyên theo chiều thuận và chiều nghịch. Ở câu tiếp theo thì như chúng ta đã thấy là phần này, phần quán 12 nhân duyên cũng tương tự như ở phần 1 và phần 2 nhỏ. Mình đã phân tích ở mình đã phân tích kỹ ở bài số 1. Đây, phần đó mỗi khi mà chúng ta thấy chữ B này có nghĩa là lặp lại. Và trong kinh điển Bali thì có những cái đoạn lặp lại, chúng ta sẽ thấy cái chữ B này khá là thường xuyên. Và khi gặp nó chúng ta biết đó là đoạn kinh văn đó đã được nhắc ở phía trên, đó là sự lặp lại để mà lược bỏ bớt. Và cái lý do trong kinh Bali lặp lại nhiều là do ngày xưa đó là thường là văn truyền miệng, nên có những phần lặp đi lặp lại để giúp cho cái vị truyền miệng được ghi nhớ dễ dàng hơn. Và mình cũng lặp lại luôn cái phần đó để cho các bạn biết qua, cho những bạn nào mới thì ta sẽ bước qua là phần đó được dịch như sau. Avijja là do vô minh, Paccaya là duyên, Sankhara là hành. Do vô minh duyên hành duyên thức, Vijnana là thức. Và do thức duyên danh và sắc, do danh và sắc duyên lục nhập. Salayatana là lục nhập. Do lục nhập ở đây có nghĩa là 6 căn, mắt, tai, mũi, lưỡi, thân và ý. Và do có lục nhập nên duyên xúc là do có các căn nên xúc sanh khởi, có nghĩa là khi chúng ta có các giác quan thì mới bắt đầu tiếp xúc với thế giới bên ngoài thông qua các giác quan đó. Mắt thì thấy sắc, tai thì nghe âm thanh, mũi thì ngửi mùi, còn lưỡi thì nếm vị, thân thì xúc chạm, ý thì suy nghĩ. Và do xúc phát ra là xúc mới duyên thọ, và từ những cái tiếp xúc với cảnh vật bên ngoài chúng ta mới có phát sinh những cảm thọ là yêu thích hoặc là ghét bỏ, hoặc là sân, hoặc là hạnh phúc, hoặc là đau khổ. Đó là nói chung là những cái thọ khổ, thọ vui sẽ sanh khởi là do cái tâm chúng ta thích hay ghét cái cảnh vật đó. Và từ thọ sẽ sanh ra ái. Nếu mà cái cảnh vật đó mà đẹp đẽ thì chúng ta sanh ra cái sự yêu thích.
chúng ta muốn hưởng thọ cái cảm giác đó thêm lần nữa, thì từ ái tam ha lại sinh ra chấp thủ. Khi mà chúng ta muốn tiếp tục trải nghiệm cái cảm thọ đó lần nữa thì cái đó gọi là sự dính mắc, sự thủ, sự bám chấp, vì mình muốn lặp đi lặp lại cái cảm giác đó. Và từ đó, từ cái sự thủ, sự chấp thủ đó thì lại sinh ra hữu. Power là hữu, là cái sự chiếm hữu. Chúng ta muốn giữ cái điều chúng ta ưa thích, và giữa cái sự bám giữ này hoặc là cái sự đẩy ra khi mà chúng ta không thích một điều gì đó, nó chỉ là hai mặt của một đồng tiền. Có nghĩa là khi mà chúng ta có thích một điều gì đó thì cũng đồng nghĩa là chúng ta sẽ có không ưa, sẽ có ghét một điều gì đó. Thì từ sự chấp thủ sinh ra hữu, và từ sự hữu, sự có này nó sinh ra sanh, và khi có sanh thì có già, có chết, và sầu bi khổ u não sẽ kéo theo. Đây là một cái từ ghép khá là dài, gồm 5, khi mà dịch ra là gồm 5 từ: sầu bi khổ u não sanh khởi. Và đây chính là nguyên nhân của tất cả các khổ đau, sự sanh là nguyên đây là chính là sự sanh khởi của tất cả những cái khổ đau này. Đó là cái vòng sanh khởi của khổ đau. Và sau đó Đức Phật cũng quán chiều ngược lại, có nghĩa là khi mà vô minh diệt thì sẽ dẫn đến điều gì? Khi mà vô minh diệt thì sẽ dẫn đến hành diệt. Hành diệt sẽ dẫn đến thức diệt. Thức diệt sẽ dẫn đến danh sắc diệt. Danh sắc diệt sẽ dẫn đến lục nhập diệt. Lục nhập diệt sẽ dẫn đến xúc diệt. Xúc diệt sẽ dẫn đến thọ diệt. Thọ diệt sẽ dẫn đến ái diệt. Và ái diệt sẽ dẫn đến thủ diệt, dính mắc diệt. Thì sau đó là dính mắc diệt sẽ dẫn đến hữu diệt. Hữu diệt sẽ dẫn đến sanh diệt. Sanh diệt sẽ dẫn đến già, chết, sầu bi khổ ưu não diệt. Và đó là cái sự diệt tận của tất cả những cái khối khổ đau này. Như vậy là ở canh 1, Đức Phật cũng quán 12 nhân duyên ở vòng thuận, chiều thuận và chiều nghịch. Và từ đó là Ngài đã phát hiện ra nguyên nhân cái sự nguyên nhân của cái sự sanh khởi. Và ở cái phần 2 nhỏ là Đức Phật đã nhận biết được những cái nhân duyên, cái điều kiện đó một lần nữa. Ngài lại tiếp tục quán 12 nhân duyên theo chiều thuận và chiều nghịch, và đã thấy được cái sự đoạn tận của nó. Chữ khà dâm ở đây là đoạn tận. Ở phần 1 là nguyên nhân, phần 2 là sự đoạn tận. Và bây giờ chúng ta tiếp tục quay trở lại với phần 3 nhỏ. Ở vào canh cuối thì Đức Phật vẫn tiếp tục quán 12 nhân duyên theo chiều thuận và theo chiều nghịch. Và chúng ta đi vào bài kệ số 3. Athako Bhagawa Eta Matham Vidutta Tayam Velagam Imam Udanam Udanesi. Ở câu này mình đã dịch chi tiết ở cái phần 1 nhỏ và phần 2 nhỏ ở trên. Bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục đi vào phần kệ. Các bạn đã thấy là phần kệ này á, là ở câu 1 và ở câu 2 sẽ giống hai cái câu kệ trên, và cái phần 3 là cái phần khác. Yada Have Patu Thawanti Dhammam Atapino Jayato Brahma Nassa. Khi mà các pháp khởi lên đối với vị Bà La Môn thực hành thiền định một cách nhiệt tâm, Vidupayam có nghĩa là xua tan thổi bay,
Tha Tiết là đứng. Marasenam có nghĩa là đội quân của ma vương. Ở trong câu này á, Tithati là động từ chính và được chia ở ngôi ba số ít. Thì ở đây là chủ ngữ sẽ ngầm hiểu là hy, người ấy. Suryowa, đây là từ Sandi, ghép từ Surya, Suryo và Iwa. Iwa có nghĩa là light, Suryo là mặt trời. Hai từ này có nghĩa là như mặt trời. Opa, Sayer, Manter, Liquor, Liquorty. Đây là một cái từ Sandy. Sandy có nghĩa là trong câu có những cái từ mà đôi khi mà để mà đọc cho dễ, phát âm cho dễ thì ngữ pháp Bali sẽ ghép, sẽ join, sẽ ghép các từ thành một từ để đọc cho dễ hơn. Đó gọi là Sandy. Mà vẫn không làm thay đổi cái nghĩa của từ. Và compound á, compound là từ ghép thì nó khác với Sandy một chút xíu, có nghĩa là giữa compound và Sandy nó đều là ghép các từ rời rạc thành lại một từ. Nhưng mà Sandy thì là để giúp cho cái việc đọc phát âm cho nó dễ dàng. Còn compound là khi mà ghép lại thì đôi khi cái nghĩa của từ có thể là thay đổi, còn Sandy là không thay đổi nghĩa. Cái phần ngữ pháp này là cái phần ngữ pháp nâng cao trong Bali. Opa Sörjerman Talika. Chúng ta dịch là chiếu sáng bầu trời. Thì toàn bộ cái phần hai cái câu này á, có nghĩa là vị ấy đứng, vị ấy đứng. Và Sultan Vidu Payam là Sultan, đội quân của ma vương Marasenam như mặt trời chiếu sáng bầu trời, chiếu sáng hư không. Bây giờ mình sẽ dịch toàn bộ cái câu kệ này như sau. Khi mà các pháp sanh khởi lên đối với vị Bà La Môn đang thiền định một cách nhiệt tâm thì vị ấy đứng, chủ ngữ vị ấy là hiểu ngầm hiểu vì nó đã ẩn trong câu vị ấy đứng, xua tan đội quân của ma vương giống như mặt trời chiếu sáng hư không, chiếu sáng cả bầu trời. Bodhikatha Nithita thì như vậy là cái phần 1 Bodhikatha đến đây là đã kết thúc. Các bạn có thể thấy ở phần 1 là ngắn chứ không có dài. Có thể khi mà mới đầu dịch đó, thì chúng ta sẽ thấy cũng có chút khó khăn, nhưng mà nếu mà các bạn cố gắng dịch quen thì sẽ hiểu được cái cách phương pháp dịch. Thì bây giờ mình sẽ tóm lại một chút là thứ nhất là ở phần các bạn cố gắng nắm ngữ pháp căn bản, Bali căn bản, các thì hiện tại, thì quá khứ, thì tương lai. Bên cạnh đó là nâng cao hơn ở cấp độ trung bình thì chúng ta nắm các thì như là thì khả năng cách nè, mệnh lệnh cách. Sau đó nữa là thì hiện tại hoàn thành, thì quá khứ hoàn thành trong Bali. Rồi Charan có nghĩa là bất biến từ, cũng như imperative, xin lỗi, là bất biến từ
cũng như là từ nguyên mẫu to verb. Trong Pali cũng có là động từ nguyên mẫu. Và chúng ta trong câu thì chúng ta cũng phải biết nhìn nhận khi mà vào dịch, chúng ta cũng phải biết cấu trúc, cố gắng hiểu để dịch cấu trúc động từ và các thành phần như là túc từ, rồi các cụm từ chỉ thời gian, chỉ nơi chốn thì chúng ta sẽ làm dần dần làm quen. Có thể các ban đầu các bạn sẽ cảm thấy hơi khó nhưng mà khi mà quen rồi chúng ta sẽ từ từ hiểu và nhìn nhận ra. Bên cạnh đó thì chúng ta cũng, cố gắng học các từ vựng Pali để mà nhìn quen mặt chữ, thì chúng ta sẽ cảm thấy là gần gũi hơn với văn bản Pali. Thì hôm nay phần 2, bài 2 của phần phân tích ngữ pháp Pali chuyên sâu hôm nay đến đây là tạm kết thúc. Chúc các bạn, sẽ tìm thấy được cái sự hứng khởi trong việc dịch thuật Pali và hẹn các bạn ở những phần tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại.